Giữ Phượng Hành, vì chuyện này mà Triệu Lệ Dĩnh phải chịu trách nhiệm với Lâm Canh Tân. Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh, không chỉ gia trưởng trong Giữ Phượng Hành, mà còn chủ động luôn việc tỏ tình với Hành Vân, Lâm Canh Tân. Ngay trước thềm lên sóng, ekip Giữ Phượng Hành đã liên tục đăng tải các đoạn trailer giới thiệu nội dung những tập đầu tiên. Thông qua các đoạn phim ngắn này, khán giả dễ dàng nắm bắt được tính cách của các nhân vật. Không đồng ý với việc liên hôn giữa linh giới và thiên giới, Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đào hôn và bị thương, được một người phàm nhàn tản mang tên Hành Vân, Lâm Canh Tân đưa về nhà. Trong một lần vô tình, Thẩm Ly làm gãy tay Hành Vân, nàng khẳng định sẽ chịu trách nhiệm nên đã giúp Hành Vân làm việc nhà. Tuy vậy, Hành Vân không hề biết điều và thường xuyên bới chuyện, chọc tức Thẩm Ly, khiến nàng nóng máu, dùng vật dụng trong nhà dàn mặt chàng. Tức vì Hành Vân kiếm chuyện sai vặt mình, Thẩm Ly quăng cả thùng nước lẫn chổi nhà chàng ra bờ sông. Dù Hành Vân hay chọc chửi Thẩm Ly, ban đầu nàng còn cảm thấy Hành Vân là người quá tùy tiện, lãnh cảm, nhưng chàng lại mang tới cho nàng cảm giác thân thương, sưởi ấm trái tim nàng. Dần dần, nàng phải lòng người đàn ông bị chính cấp dưới của mình gọi là phế vật này, thậm chí nàng còn 5 lần 7 lượt chủ động tỏ tình lẫn biểu đạt tình cảm của mình. Hành Vân luôn nhấn mạnh rằng Thẩm Ly là một cô gái, không nên tự xem mình là đàn ông, vậy nên chàng dịu dàng xem chỗ bỏng trên tay nàng. Những điều này nhanh chóng làm trái tim Thẩm Ly rung động, nàng bày tỏ dường như ta đã nhìn trúng chàng rồi. Hạnh phúc không được bao lâu, nữ vương linh giới bị sư phụ ép trở về kết hôn. Biết chẳng thể đe dọa được Thẩm Ly, người của linh giới bèn lấy Hành Vân ra làm con tin, buộc Thẩm Ly phải đồng ý. Trước khi rời đi, Thẩm Ly trao nụ hôn và 500 năm tu vi cho Hành Vân để chàng có thể sống sót sau khi bị thương nặng, cũng để chứng tỏ tình yêu mà nàng dành cho chàng. Thẩm Ly dùng nụ hôn để trao 500 năm tu vi cho người mình yêu. Có thể thấy, những tập đầu phim mang màu sắc hài hước nhưng không kém phần cảm động. Thẩm Ly cứng cỏi, gia trưởng lại bại trận toàn tập trước một Hành Vân hay tỏ vẻ yếu nhược, trà xanh, lắm mưu kế. Kết thúc trailer dài 16 phút, Thẩm Ly trở về linh giới, tạm biệt chuỗi ngày sống bình thản ở phàm giới của cả hai cũng như báo trước những khó khăn, trở ngại khi nàng quay lại thân phận Bích Thương Vương, còn chàng cũng thoát khỏi lốt người Trần Hành Vân để tái xuất giang hồ, làm thần quân hành trì. Trailer dài 16 phút của Giữ Phượng Hành chuyển thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương. Giữ Phượng Hành xoay quanh câu chuyện tình yêu bi hài giữa Thẩm Ly và Hành Vân, hành trì. Phim chính thức phát sóng trên các nền tảng trực tuyến vào ngày 18 tháng 3. Sau Giữ Phượng Hành, Triệu Lệ Dĩnh sẽ đóng phim hiện đại để làm mới mình. Kể từ khi Giữ Phượng Hành phát sóng, trên nhiều diễn đàn phim ảnh, khán giả thảo luận về Triệu Lệ Dĩnh và vai diễn của cô rất sôi nổi. Nhiều khán giả bàn luận rằng, phim Giữ Phượng Hành nổi bật phần lớn do danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh, bởi với sức ảnh hưởng của mình, Triệu Lệ Dĩnh đã lôi kéo phần lớn người hâm mộ xem phim. Dựa trên các bảng xếp hạng phim ảnh cho thấy, chỉ số về Triệu Lệ Dĩnh đang áp đảo. Trong đó, chỉ số nhân vật vi linh kích ngày 23 tháng 3, Triệu Lệ Dĩnh đang đứng top 1, trong khi nam chính Lâm Canh Tân xếp top 6 chung cuộc. Điều này càng khiến nhiều khán giả cho rằng, phim Giữ Phượng Hành phụ thuộc vào nữ chính, riêng nam chính sức hút, danh tiếng không đảm bảo, không giúp dự án này tăng khả năng tiếp cận khán giả. Về bảng xếp hạng DataWin, phim đang đạt top 1 với chỉ số 2.378 điểm. Trong khi, vai Thẩm Ly của Triệu Lệ Dĩnh góp đến 60% vào chỉ số này. Vai hành chỉ của Lâm Canh Tân chỉ góp được 23%. Về chỉ số nhiệt độ nhân vật, vai Thẩm Ly của Triệu Lệ Dĩnh đạt 11.929.093 điểm, trong khi vai hành chỉ của Lâm Canh Tân chỉ có 189.466 điểm. Đáng chú ý,
Hàm Tuyết không phải phim ngôn tình cổ trang mà là quá trình trả thù, vạch trần âm mưu cấu kết của gian thương và quan tham, đồng thời lập nghiệp bằng nghề muối của nữ chính. Nữ chính A Giao chỉ là nha hoàn của gia tộc buôn muối họ Tô. Tuy nhiên, sau khi may mắn sống sót giữa biến cố cả gia tộc họ Tô bị kẻ gian hãm hại, A Giao đã đổi thành họ Tô Tĩnh Giao. Giữa nguy hiểm trùng trùng, Tô Tĩnh Giao thu thập bằng chứng mưu lợi của thương nhân và tham quan, âm thầm giải quyết việc thương hội cấu kết gian lận trọng lượng muối, Diêm Chính ăn hối lộ, điều tra hành vi ăn chặn thuế của quan muối và thương buôn muối, phát triển ngành nghề chính thống mang lại lợi ích cho người dân. Cuối cùng, cô từng bước vươn lên vị trí dẫn đầu ngành thương nghiệp, rửa sạch thanh danh cho Tô gia. Với sức hút của mình, nhiều khán giả kỳ vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ trở lại với dự án cổ trang tiếp theo. Có nguồn tin cho rằng Triệu Lệ Dĩnh sẽ đóng tác phẩm cổ trang Hàm Tuyết, một dự án của nền tảng Youku sau thành công của Giữ Phượng Hành. Đây là bộ phim lấy bối cảnh thời nhà Thanh, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của thiên hạ Trần Ai, do Thịnh Hỷ Hoa Thị sản xuất. Biên kịch phim là Trần Vũ. Tuy nhiên, theo đại diện phát ngôn phía Triệu Lệ Dĩnh rằng cô không đóng dự án này. Hiện, Triệu Lệ Dĩnh đang quay phim truyền hình hiện đại tại nhân gian. Những thông tin về dự án mới này vẫn còn đang được giữ kín. Khán giả rất tò mò lý do khiến mỹ nhân họ Triệu nhận lời đóng dự án này. Tin 02, Triệu Lệ Dĩnh đang chuẩn bị ghi hình cho dự án điện ảnh mới mang tên Câu chuyện về một người con gái ra tù của đạo diễn Phùng Tiểu Cương. Trước đó, Triệu Lệ Dĩnh đã tham gia phim điện ảnh Điều thứ 20 của đạo diễn Trương Nghệ Mưu, chiếu Tết, thu hút chú ý của công chúng. Mới đây, Triệu Lệ Dĩnh đang chuẩn bị ghi hình cho dự án điện ảnh mới mang tên Câu chuyện về một người con gái ra tù của đạo diễn Phùng Tiểu Cương. Câu chuyện về một người con gái ra tù này là một tác phẩm có chủ đề hiện thực. Cho dù đó là cốt truyện hay nhân vật có liên quan đều rất chân thực. Nếu Triệu Lệ Dĩnh có thể đóng vai chính trong bộ phim này, có nghĩa là nữ diễn viên sẽ một lần nữa bước ra khỏi vùng an toàn của mình và thử thách một kiểu vai chưa từng đóng trước đây. Sau khi tạo hình của nữ diễn viên Triệu Lệ Dĩnh đóng trong dự án bị phát tán trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng tỏ ra mong đợi tác phẩm mới khi thấy cô sẵn sàng làm xấu, ăn vận quê mùa để phù hợp với tạo hình nhân vật. Ngay sau đó, trên các diễn đàn, nhiều khán giả đã bày tỏ sự mong chờ đối với dự án này của Triệu Lệ Dĩnh. Không ít khán giả còn nói đùa rằng Triệu Lệ Dĩnh là một nữ diễn viên kính nghiệp, khi đã đóng một vai diễn vào tù thì cũng phải nhận tiếp một vai diễn ra tù cho đúng quy trình. Nếu thành công, câu chuyện về một người con gái ra tù sẽ là cơ hội mới cho Triệu Lệ Dĩnh chinh phục màn ảnh rộng sau thành công của Điều thứ 20, chiếu vào dịp Tết vừa qua. Kể từ sau khi ly hôn Phùng Thiệu Phong năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh tập trung hết mình cho sự nghiệp. Cô tham gia từ phim điện ảnh đến truyền hình, các chương trình giải trí và thu hút lượng người hâm mộ lớn. Triệu Lệ Dĩnh đã nhận được nhiều giải thưởng trong sự nghiệp. Một số phim nổi tiếng của cô có Sam Sam đến rồi, Lục Trinh truyền kỳ, Hoa Thiên Cốt, Lão Cửu Môn, Sở Kiều truyện, Minh Lan truyện.